Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Cuối tập trước, nhìn thấy Tần Trần bị oan hồn chi chủ đánh tới tấp, thì Đại Hắc Miêu lập tức xuất thủ ngay. Mặc dù công kích của nó không gây ra bao nhiêu thương tổn cho oan hồn chi chủ này, thế nhưng ít nhất cũng tranh thủ cho Tần Trần chút thời gian thở dốc. Mà lúc này, tuy vẫn liên tục công kích oan hồn chi chủ, nhưng Đại Hắc Miêu vẫn không quên nói với Tần Trần là muốn tiêu diệt tên to xác này, thì cần phải tiêu diệt oan hồn chi khí trong đầu của nó. Tần Trần nghe vậy thì ánh mắt sáng lên, không lùi mà tiến tới, trấn ma đỉnh lại lần nữa được hắn huy động, hướng thẳng đỉnh đầu của tên oan hồn chi chủ này trấn áp xuống. Về phía oan hồn chi chủ kia, cảm nhận được trấn ma đỉnh đánh xuống, làm nó tức giận gầm lên một tiếng, bàn tay quét ngang, hướng Đại Hắc Miêu đánh tới. Thế nhưng Đại Hắc Miêu cũng phản ứng cực nhanh, trong nháy mắt thân hình đã ẩn giấu vào hư không, trực tiếp biến mất tại chỗ, mà bàn tay của tên oan hồn chi chủ kia vì không đánh trúng Hắc Miêu, nên liền nện thẳng lên người mình. Mặc dù là thế, nhưng phản ứng sau đó của oan hồn chi chủ này cũng cực nhanh, tại thời điểm trấn ma đỉnh sắp trấn áp xuống, thì bàn tay hắn lập tức vung ra, đem trấn ma đỉnh ngăn cản lại. Chớp lấy thời cơ oan hồn chi chủ đang bị trấn ma đỉnh chế ngự, thân hình Tần Trần thoát một cái đã xuất hiện phía sau tên to xác này, toàn lực thôi động thần bí kiếm trị hướng đầu của tên này đâm tới. Mà oan hồn chi chủ kia dường như cũng cảm nhận được nguy hiểm, tức khắc trong thân thể liền phóng xuất ra một cổ kinh khủng sóng xung kích, đem Tần Trần đánh bay ra ngoài. Ổn định lại thân hình, Tần Trần cũng không có dừng lại, lập tức thi triển ra Thanh Liên Yêu Hỏa luôn. Trong nháy mắt, một đoàn ngọn lửa màu xanh đã bao phủ lên trên thân thể của tên oan hồn chi chủ kia rồi. Nhưng mà với uy lực hiện tại của Thanh Liên Yêu Hỏa thì vẫn không có cách nào mang đến thương tổn cho oan hồn chi chủ được. Nhận thấy điều này, Tần Trần không chút do dự đem phệ khí nhĩ và hỏa luyện trùng thả ra ngoài luôn, mang trên thân một đạo Thanh Liên Yêu Hỏa, đám linh trùng này liền lao về phía oan hồn chi chủ ngay, trong nháy mắt đã chui vào trong thân thể oan hồn chi chủ rồi. Theo sau đó, thân hình Tần Trần cũng động, trong nháy mắt xuất hiện phía trước oan hồn chi chủ, ngự kiếm thuật được hắn thôi động đến tận cùng, hướng thẳng viền mắt của tên này đâm tới. Mà cũng đúng lúc đó, Đại Hắc Miêu đột nhiên xuất hiện, điên cuồng hướng đỉnh đầu của tên này cào xé. Theo đó, từng cổ đáng sợ linh hồn trùng kích trực tiếp đánh thẳng vào linh hồn của oan hồn chi chủ, khiến cho nó đầu váng mắt hoa, phản ứng cũng theo đó mà giảm đi rất nhiều. Mà lúc này, chứng kiến thần bí kiếm trĩ đâm tới, hai đoàn u hỏa trong mắt oan hồn chi chủ kịch liệt thiêu đốt, giống như là nhìn thấy đồ vật đáng sợ gì vậy, làm cho tên oan hồn chi chủ này hoảng sợ lên tiếng, "Là ngươi, lần trước ngươi đã quấy nhiễu ta ngủ say, lần này cũng là ngươi." Giọng nói tên này vừa dứt, thì thần bí kiếm trĩ cũng đã đâm vào bên trong não hải của hắn. Ngay sau đó, trên thân kiếm đột nhiên bộc phát ra một cổ khí tức âm lãnh, đem oan hồn chi khí trong đầu tên này trấn cho nổ tung, mà một bộ phận lực lượng rất lớn trong đó thì liền bị thần bí kiếm trĩ hấp thu sạch sẽ. Mà số còn lại của oan hồn chi khí sau khi nổ bể ra, liền hóa thành từng đạo ý chí khí tức phóng lên cao, hướng bốn phương tám hướng lao đi. Giải quyết xong oan hồn chi chủ, lúc này Tần Trần mới đem thần bí kiếm trĩ thu lại, thế nhưng ngay tại thời điểm bàn tay Tần Trần chạm vào chuôi kiếm, thì đúng lúc đó, một cổ khí tức âm lãnh từ trong kiếm sắc rỉ liền truyền ra, mà Tần Trần cũng vì thế mà phảng phất chứng kiến lại địa phương thần bí khi trước. Đó là một vùng không gian đen kịt, hắc ám lạnh lẽo, giống như một dạng luyện ngục, để người ta cảm thấy rợn tóc gáy. Ở trong bóng tối đó, có một đạo bóng đen dữ tợn, bị vô số huyết hà bao vây lại, khi cảm nhận được Tần Trần dò xét, thì tức giận gào thét, "Tiểu tử thối, mau thả bản tọa ra ngoài." Theo thanh âm này vang lên, là một cổ kinh khủng sát ý bộc phát ra, làm cho cả vùng không gian này đều kịch liệt chấn động. Mà lúc này ở bên ngoài, Tần Trần cũng vì đó mà trực tiếp phun ra một ngụm máu tươi, cả người liền tỉnh táo lại, mà thần bí kiếm trĩ trong tay cũng trở về bộ dáng cổ xưa. Hít sâu một hơi đè nén lại tâm tình trong lòng xuống, Tần Trần ngẩng đầu lên nhìn vô số đạo khí tức đang hướng bên ngoài lao ra kia, làm hắn có một chút kinh hãi, bởi vì những khí tức này so với cường giả võ đế mà kiếp trước hắn gặp còn đáng sợ hơn rất nhiều, phảng phất như mỗi đạo khí tức đều là một gã cường giả cửu thiên võ đế chí cao vậy. Mang theo nghi hoặc, Tần Trần liền quay sang Đại Hắc Miêu, hỏi nó xem mấy đạo khí tức này là thứ gì, và theo như lời Đại Hắc Miêu nói, thì Tần Trần mới biết được, những thứ kia chính là ý chí của cường giả nhân tộc thời viễn cổ còn lưu lại ở đây. Bởi vì khi ngã xuống, trong lòng còn mang chấp niệm, đưa tới ý chí không tiêu tan, lại cùng với dị ma tộc khí tức dung hợp, nên mới trở thành oan hồn chi khí. Mà trước đó, do bản thân đánh tan oan hồn chi khí, thế nên những ý chí cường giả này mới được phóng thích ra, nhưng mà sau khi được phóng thích, phỏng chừng chỉ có thể tồn tại được một lát, rồi cũng sẽ triệt để tiêu tan. Nhưng mà đây đều là chấp niệm của cường giả viễn cổ, cho nên cũng không nguyện ý tán đi như thế. Nếu trong thiên ma bí cảnh này có thể nhìn trúng người, rất có thể sẽ mang truyền thừa của bản thân truyền cho đối phương, mặc dù chỉ là một đạo chấp niệm mà thôi. Thế nhưng nếu có thể cảm ngộ được truyền thừa này, thì đối với bất kỳ một võ giả nào cũng đều là một hồi thoát thai hoán cốt. Và cũng đúng như lời Đại Hắc Miêu nói, sau khi ý chí chấp niệm này bay ra khỏi oan hồn chi địa, lập tức khắp nơi tìm kiếm võ vương thiên tài trong thiên ma bí cảnh ngay. Trong số đó, có một đạo chí tôn đao đế ý chí cực kỳ đáng sợ, liền cảm ứng được khí tức của Vương Khải Minh trong khu vực ngoại vi của thiên ma bí cảnh, tức khắc liền cười lớn mấy tiếng nói, "Người này cùng chí tôn đao đế ta có duyên phận." Lời nói vừa dứt, chí tôn đao đế ý chí liền hóa thành một đạo lưu quang, lao thẳng xuống Vương Khải Minh còn đang ngồi khoanh chân tu luyện ở bên dưới, trong nháy mắt đã chui vào trong thân thể hắn rồi.
Đến đây cũng hết nội dung của tập này rồi, liệu rằng sau khi tiếp nhận xong truyền thừa của Chí Tôn Đao Đế, thì tu vi của Vương Khải Minh có thể tăng lên được không? Để biết được điều này, mọi người hãy vào danh sách phát cuối video để xem tiếp nhé.